Quay cho anh em xem cây tùng ruby nha anh em. Lá nó nhỏ xíu. Cây gin luôn nè, cây này cây gin, cây này cái cao 5-6 tấc á. Đó, này vô thân rồi, quấn thân rồi nè. Này cao 5-6 tấc á. Ruby, tùng ruby. Đó, hàng gin. Này chuyên dùng làm bonsai.